Cho ăn là sau khi giải dơ lên em sẽ di chuyển kéo vào cái dây này các bạn, và nó đi khá trơn, khá trơn và nhẹ. Khi cho ăn thì em sẽ giải dây và em kéo ra đi lần lượt các bác. Chào mừng các bạn đến với kênh của Đức Trọng Đời Tỷ Ốc. Hãy bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Và nhớ chia sẻ và tung chuông để nhận nhiều nội dung từ kênh. Em mến chào các bác nhé. Hôm nay em quay video để giới thiệu với các bác về một cái sàn em vừa độ chế xong. Em tạo độ chế một cái sàn để cho tầm ăn các bác nhé. Đối với em nuôi tầm một cái mô hình nuôi trên nền nhà các bác. Em không có nuôi sàn như người ta, nên quá trình cho ăn là thường cũng khá vất vả, đặc biệt là ở các cái đường đi cho mỗi lần cho ăn là phải dọn mất khá nhiều thời gian. Nên em vừa chế xong cái sàn này để chuyên cho tầm ăn các bác nhé. Do cái chuồng của em hiện nay đang nuôi tầm con các bạn, và em đóng kín tất cả các cửa sổ lại vì hiện nay thời tiết đang trở lạnh nên em đóng cửa hơi tối nên phải bật điện các bác. Đây là cái sàn của em dài hết chuồng luôn các bác nhé. Toàn bộ cái chuồng này của em có bề chiều dài là 6 mét các bạn, và em làm cái sàn dài 5,8 m, bởi vì hai đầu còn vướng hai cái cột này, nên quá trình làm em làm sắt dài 5,8 m, và hiện nay em đã hoàn thành rồi. Đây em dùng bằng hai cái xà bằng cây sắt 48 các bác nhé, sắt dày, sắt 48 ly 4 và khá chắc chắn các bạn. Và em hàn lót sàn bằng cái cây 1326. 1326 này cũng cây sắt dày loại 1 ly các bác nhé. Đây để em đi lên trên thì các bác thấy em đây lên trên là khá cứng cáp các bạn. Thì thông thường thì ở những video trước em giới thiệu với các bác ở cái chuồng tầm của em ấy, thì em sẽ nuôi theo từng luống và em sẽ kê gạch để đi các bác nhé. Tuy nhiên thì quá trình nuôi nó cũng có những cái bất lợi, như là cái luống tầm của chúng ta mỗi lần chúng ta cho ăn thường là chúng ta phải dọn các cái viên gạch để chúng ta bước đi để không dẫm vào tầm, và cũng mất một khoảng thời gian. Thường thì trong cái chuồng này em mỗi lần cho ăn em dọn cũng mất khoảng 30 phút các bạn. Và quá trình cho ăn thì chúng ta đi lại cũng khá khó khăn và đau chân các bác, nên là em cũng sáng kiến và làm ra cái sàn này. Cái sàn này khi em cho ăn em sẽ cho toàn bộ cây dâu lên trên sàn các bác nhé, và chúng ta ngồi trên sàn, chúng ta đi để chúng ta giải thôi. Đây em cũng quay giới thiệu để các bác quá trình nuôi mà thấy là tiện lợi, các bác có thể tham khảo và làm cho trong cái chuồng của nhà mình. Đây toàn bộ em làm bằng sắt dày các bác nhé, và hai cái đường ray ở hai đầu. Đây cái đường ray này em làm bằng cây V5 các bạn, V5 mà loại dày đấy. Đây cái sàn thì em hàn toàn bộ sàn bằng cây 1326. Và sau khi hàn thì cái cây, các bác thấy cái cây sàn của em nó có độ cong lên này. Sàn xong chúng ta sẽ lật úp xuống và cho em lẹp đây, em lẹp một cây ở bên dưới này rất chắc chắn nhé. Và bên này nó sẽ có hai cái thành này để chúng ta quá trình cho ăn chúng ta có thể ngồi và di chuyển rất tiện lợi để tránh bị ngã. Và em dùng 4 cái bánh con lăn, 4 cái bánh con lăn này các bác, để mục đích là để di chuyển cái sàn nhé. Sau đây em lên em di chuyển sang bên này để các bác xem. Và em dùng bằng dây các bạn. Ban đầu em cũng định thiết kế dùng bằng motor, tuy nhiên là quá trình lắp motor điện thì nó sẽ cần một hệ thống điện khá tốn kém và phức tạp, nên em quyết định dùng bằng động cơ bằng sức người các bác nhé. Đây em dùng cái dây này để em kéo này, quá trình kéo nó sẽ di chuyển. Đây các bác cho, khi em kéo thì cái sàn này nó sẽ di chuyển đến hết chuồng các bác nhé.
khá chắc chắn. Và cái sàn này em cũng đã test thử nhà em 3 đến 4 người lên cho ăn vẫn đảm bảo vững chắc các bác nhé. Và khi em kéo vào trong này thì khi cho làm ăn em sẽ giải lần lượt, và em nuôi ở trên cái mặt bằng phun luôn. Nó có một cái lợi ích nữa là quá trình cái luống tằm của chúng ta không chia theo luống và chúng ta cho ăn đều hết thì nó rất lời cái diện tích, nó lợi cái diện tích và nó không, cái con tằm nó sẽ đều các bác nhé. Quá trình tằm ăn phát triển sẽ đều. Bên ngoài cái dây này ra thì quá trình cho ăn ở đầu này chúng ta vẫn có thể di chuyển được bằng cách bám vào tường các bác nhé. Chỗ này mai mốt em cũng sẽ thiết kế thêm dây ở đây để di chuyển. Đây các bác này, em sẽ đứng ở đầu để em di chuyển. Rất dễ dàng các bạn. Thì em làm cái sàn này cũng khá đơn giản và cũng không hết nhiều kinh phí các bác. Và quá trình nuôi thì sẽ rất tiện lợi. Đối với cái đường ray đi các bác, đường ray thì em dùng bằng chân, bằng sắt các bác nhé. Em không có gắn cố định vào tường và em sẽ dùng chân. Và những cái chân này em có thể điều chỉnh được cái độ cao. Để các bác, em dùng chân em cũng làm bằng 2 lớp. Ở bên trong là cây 25 vuông, còn bên ngoài là cây 3 vuông. Để em làm 2 lớp và có những cái lỗ để cố định. Đây bên dưới em vừa cố định cái chân bên trong là vừa đến đây các bác này. Và khi quá trình nuôi, nếu luống tằm của chúng ta nó lên cao, cần phải lên cao thì em sẽ nhấc được cái này lên các bác nhé. Nhấc bên trên lên và chốt lại, chốt vào cái lỗ này thì cái sàn của chúng ta nó sẽ được đưa lên rất cao. Và quá trình cho ăn thì cái sàn này chúng ta di chuyển thì sẽ không bị đụng đến cái con tằm các bác. Thì qua lúc khi mới đầu chúng ta nuôi ấy, thì em sẽ để ở cái mức thấp này. Cái chiều cao của cái sàn so với mặt nền khoảng 30 cm để chúng ta thuận lợi cho ăn. Quá trình ăn không phải cúi nhiều, rất vừa tầm đối với cái tay của chúng ta khi chúng ta giải cây dâu ra. Mai mốt tầm cái tua tầm này của em nó lớn lên, em cho ăn sẽ quay giới thiệu để các bác thấy cái tiện lợi trong quá trình cho ăn bằng cái sàn này như thế nào. Hiện nay Tầm đang ngủ các bác nhé. Em cho ăn thì ngày mai bắt đầu nó dậy thì em mới san luống, dọn phân và cho ăn. Đối với cái sàn này em thiết kế chiều ngang của nó là 80 cm các bạn. Đây, từ chiều ngang từ mép của cái cây sát bên này sang cái cây sát bên này của nó là 80 cm. Quá trình làm bề ngang khoảng 80 cm là rất thuận lợi để chúng ta có thể xếp cây dâu lên đây rồi. Và khi cho ăn chúng ta xếp cây dâu lên và chúng ta đi giải thôi. Và khi các bác có làm như sáng kiến như của em đây thì chúng ta cũng không nên làm nhỏ quá các bác nhé. Ban đầu em cũng dự kiến làm bề ngang khoảng 60 cm. Tuy nhiên qua cái nghiên cứu thì thấy cái bề ngang nó hẹp quá thì chúng ta xếp cây dâu sẽ rất khó. Và quá trình chúng ta di chuyển cây dâu nó cũng dễ bị rơi rớt xuống bên dưới. Khi cái dâu nó rơi rớt xuống dưới chúng ta lại phải mất công gom lên, hoặc là cái luống tằm của chúng ta nó sẽ không được bằng phẳng, nó rất khó khăn cho cái sau này chúng ta chỉ tiến hành bắt tằm chín các bạn. Nên là chúng ta làm rộng quá thì nó lại mất khá nhiều cái không gian và tốn kém. Nên em làm cái bề ngang 80 cm thế này là thấy khá vừa vặn và hợp lý rồi. Và đối với cái sàn này thì em hàn cũng thưa các bác nhé. Cái khoảng cách là bằng một cây 1326 này. Khi em đặt lên thì em đặt một cây 1326 ở đây và em hàn cái cây bên cạnh, và cứ như thế cái khoảng cách nó khá đều và đẹp. Và tất cả các cái mối hàn em đã gõ xỉ và em sơn lại hết rồi các bác nhé. Đây toàn bộ cái màu sơn nhũ hết rồi. Nên là, và đặc biệt là cái sàn này chúng ta sử dụng ở trong nhà nó sẽ rất ít khi bị rỉ sét. Đặc biệt các mối hàn này em đã sơn lại rồi, nó sẽ đảm bảo cái độ bền. Và theo tính toán của em thì khi em làm được cái sàn này thì quá trình cho ăn chúng ta rất nhàn nhã
và tiết kiệm được cái thời gian cho tằm ăn các bác. Bình thường thì một hộp tằm, một hộp đến một hộp rưỡi ở trong cái chuồng không gian khoảng 50 mét vuông này, bản thân em cho ăn thường mất khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ. Nhưng mà làm cái sàn này chúng ta sẽ đưa chất toàn bộ những cây dâu trong quá trình cho ăn lên cái sàn và chúng ta di chuyển cho ăn, thì cái thời gian dự kiến thì hết khoảng 30 phút là chúng ta cho ăn xong các bác nhé. Và quá trình thăm kiểm tra cái con tằm cũng rất dễ, là gần như toàn bộ cái mặt cái luống tằm ở trên nền, chúng ta cần kiểm tra chỗ nào thì chúng ta lên sàn này, chúng ta di chuyển và đều có thể kiểm tra được kỹ hết các bạn. Đặc biệt là quá trình chúng ta kiểm tra để bắt tằm bệnh và kiểm tra kiến ở trên tằm, mà chúng ta kiểm tra là xử lý nó rất tiện lợi cho các bác. Quá trình em nuôi con tằm lớn thì nó sẽ phun cái chuồng này các bác nhé. Và khi quá trình cho ăn để đi ra ngoài và đi vào thì em sẽ điều chỉnh cái sàn này ra đến cửa các bác nhé. Và trong đó chúng ta sẽ cơ động ra, rất tiện lợi các bác. Và ở video sau khi tằm của em nó lớn rồi, nuôi kín cái chuồng này, thì em sẽ giới thiệu với các bác cái quá trình cho ăn để các bác quan sát xem là thấy nó tiện lợi như thế nào. Và đối với cái sàn này mà nếu chúng ta thiết kế hệ thống động cơ motor, dùng motor điện và chúng ta dùng điều khiển để chúng ta di chuyển nữa thì rất tiện lợi của các bác. Làm như vậy thì nó khá hiện đại, tuy nhiên thì nó sẽ khá tốn kém các bạn, vì cái hệ thống động cơ và cái motor, trong đó nó có hệ thống điều khiển nữa thì chúng ta làm nó khá tốn kém. Nên là quá trình làm em vận dụng và dùng dây để kéo các bác nhé. Và bây giờ thì em sẽ giá máy ở đây và em ra đi thử một lượt để các bác xem nhé. Em không dùng mic nên là quá trình nói là có thể các bác nghe nó sẽ không rõ, các bác không cảm nhé. Vì em quay có một chút thôi nên là cũng không kết nối mic. Đây, quá trình cho ăn là sau khi giải dâu lên em sẽ di chuyển kéo vào cái dây này các bạn, và nó đi khá trơn và nhẹ. Khi cho ăn thì em sẽ giải cây và em kéo ra đi lần lượt các bác, khá trơn các bác. Và cái này là khi chúng ta đứng và các bác nó là không quen cũng thăng bằng chúng ta đỡ ngã và đi lại thì các bác cũng nên chú ý, khá trơn. Như vậy là hôm nay em cũng quay để giới thiệu với các bác về một cái sàn để cho tằm ăn mà bản thân em tự chế và làm ra. Cái kinh phí của cái sàn này thì không cao các bác nhé. Toàn bộ sắt em mua toàn bộ sắt to và dày. Công thì em tự làm rồi. Và hết chưa đến 3 triệu tiền sắt các bác nhé. Nên là cái giá thành cũng không nhiều. Em quay giới thiệu để các bác tham khảo và các bác có thể vận dụng trong quá trình xây dựng cái chuồng tằm của nhà mình. Em cũng xin dừng video ở đây nhé. Em cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi. Em xin mến chào tạm biệt tất cả các bác và hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé.